Chào bạn, tôi là Trang KTT. Hôm nay chúng ta cùng nhau thực hiện hành trình kết nối với vũ trụ bao la, kết nối với đấng thiêng liêng và những bậc tổ tiên, cầu mong cho cuộc sống luôn dồi dào, sung túc, thịnh vượng. Hãy mở lòng đón nhận những năng lượng tích cực để những điều tốt đẹp sẽ luôn hiện diện trong cuộc sống của bạn. Hãy nhắm mắt lại, hít thở sâu và cảm nhận cơ thể bạn đang dần chìm vào sự thư giãn tuyệt đối. Mọi suy nghĩ dần trôi nhẹ nhàng, nhường chỗ cho sự bình an và thanh thản. Lắng nghe âm thanh du dương của nhạc thiền để tâm hồn hòa quyện vào khoảnh khắc này. Bạn đang cảm thấy thật thoải mái và dễ chịu. Chúng ta cùng bắt đầu. Hãy lặp lại trong tâm trí cùng tôi nhé. Giây phút này, tôi đang kết nối với vũ trụ. Tôi đang kết nối với đấng thiêng liêng. Tôi đang kết nối với ông bà tổ tiên. Tôi đang kết nối với cội nguồn thịnh vượng. Tôi cầu nguyện cuộc sống của tôi luôn tràn đầy tài lộc, tiền bạc, sung túc. Tôi cầu nguyện để cuộc sống của tôi giàu có mỗi ngày. Tiền bạc sẽ luôn chảy về một cách dồi dào, đủ đầy để tôi có thể thực hiện những ước mơ và hoài bão của mình. Tôi cầu nguyện sức khỏe dồi dào, tinh thần minh mẫn để có thể tận hưởng cuộc sống một cách trọn vẹn nhất. Tôi cầu nguyện vui vẻ, hạnh phúc. Tôi cầu nguyện để tiền luôn về đầy ắp trong túi, trong két sắt và trong ví. Tôi cầu nguyện mình may mắn trúng số. Tôi cầu nguyện khách hàng đến mua hàng liên tục. Tôi cầu nguyện mọi việc tôi làm đều dễ dàng, suôn sẻ. Tôi cầu nguyện công việc thuận lợi và phát triển. Tôi nguyện cầu tôi liên tục thành công trong mọi việc tôi làm. Mọi dự án đều được hoàn thành một cách xuất sắc, mang lại niềm vui và sự hài lòng cho bản thân và những người xung quanh. Tôi nguyện cầu những mối quan hệ trong cuộc sống luôn tràn đầy yêu thương, gắn kết. Gia đình luôn hạnh phúc, hòa thuận. Bạn bè luôn bên cạnh, chia sẻ, động viên. Tôi nguyện cầu tôi giàu có để giúp đỡ cha mẹ, giúp đỡ gia đình, giúp đỡ anh chị em, bạn bè. Tôi nguyện cầu trúng số lớn để thay đổi cuộc sống. Tôi nguyện cầu tôi có tiền tỷ để xây nhà mới cho gia đình. Tôi nguyện cầu tôi có tiền tỷ để giúp đỡ người khác. Tôi nguyện cầu cho tất cả mọi người trên thế giới đều được an yên, hạnh phúc. Mong rằng những điều tốt đẹp sẽ luôn hiện diện, mang đến niềm vui và sự bình an cho tất cả chúng sinh. Vũ trụ kết nối cùng tôi. Đấng thiêng liêng kết nối với tôi. Ông bà tổ tiên lắng nghe lời cầu nguyện của tôi. Tôi nguyện cầu sự sung túc, giàu có, hạnh phúc, khỏe mạnh. Và cuộc sống của tôi đang trở nên sung túc, giàu có, hạnh phúc, khỏe mạnh. Cảm ơn vũ trụ
đã kết nối với tôi. Cảm ơn Đấng Thiêng Liêng đã nghe thấy lời cầu nguyện của tôi. Cảm ơn ông bà tổ tiên phù hộ độ trì che chở cho tôi. Cảm ơn những điều tốt đẹp đã đến với tôi. Mỗi ngày trôi qua đều là một món quà quý giá và tôi sẽ trân trọng từng khoảnh khắc ấy. Giây phút này, tôi đang kết nối với vũ trụ. Tôi đang kết nối với Đấng Thiêng Liêng. Tôi đang kết nối với ông bà tổ tiên. Tôi đang kết nối với cội nguồn thịnh vượng. Tôi cầu nguyện cuộc sống của tôi luôn tràn đầy tài lộc, tiền bạc, sung túc. Tôi cầu nguyện để cuộc sống của tôi giàu có mỗi ngày. Tiền bạc sẽ luôn chảy về một cách dồi dào, đủ đầy để tôi có thể thực hiện những ước mơ và hoài bão của mình. Tôi cầu nguyện sức khỏe dồi dào, tinh thần minh mẫn để có thể tận hưởng cuộc sống một cách trọn vẹn nhất. Tôi cầu nguyện vui vẻ, hạnh phúc. Tôi cầu nguyện để tiền luôn về đầy ắp trong túi, trong két sắt và trong ví. Tôi cầu nguyện mình may mắn trúng số. Tôi cầu nguyện khách hàng đến mua hàng liên tục. Tôi cầu nguyện mọi việc tôi làm đều dễ dàng, suôn sẻ. Tôi cầu nguyện công việc thuận lợi và phát triển. Tôi nguyện cầu tôi liên tục thành công trong mọi việc tôi làm. Mọi dự án đều được hoàn thành một cách xuất sắc, mang lại niềm vui và sự hài lòng cho bản thân và những người xung quanh. Tôi nguyện cầu những mối quan hệ trong cuộc sống luôn tràn đầy yêu thương, gắn kết. Gia đình luôn hạnh phúc, hòa thuận. Bạn bè luôn bên cạnh, chia sẻ, động viên. Tôi nguyện cầu tôi giàu có để giúp đỡ cha mẹ, giúp đỡ gia đình, giúp đỡ anh chị em, bạn bè. Tôi nguyện cầu trúng số lớn để thay đổi cuộc sống. Tôi nguyện cầu tôi có tiền tỷ để xây nhà mới cho gia đình. Tôi nguyện cầu tôi có tiền tỷ để giúp đỡ người khác. Tôi nguyện cầu cho tất cả mọi người trên thế giới đều được an yên, hạnh phúc. Mong rằng những điều tốt đẹp sẽ luôn hiện diện, mang đến niềm vui và sự bình an cho tất cả chúng sinh. Vũ trụ kết nối cùng tôi. Đấng Thiêng Liêng kết nối với tôi. Ông bà tổ tiên lắng nghe lời cầu nguyện của tôi. Tôi nguyện cầu sự sung túc, giàu có, hạnh phúc, khỏe mạnh. Và cuộc sống của tôi đang trở nên sung túc, giàu có, hạnh phúc, khỏe mạnh. Cảm ơn vũ trụ đã kết nối với tôi. Cảm ơn Đấng Thiêng Liêng đã nghe thấy lời cầu nguyện của tôi. Cảm ơn ông bà tổ tiên phù hộ độ trì che chở cho tôi. Cảm ơn những điều tốt đẹp đã đến với tôi. Mỗi ngày trôi qua đều là một món quà quý giá và tôi sẽ trân trọng từng khoảnh khắc ấy.
Giây phút này, tôi đang kết nối với vũ trụ. Tôi đang kết nối với đấng thiêng liêng. Tôi đang kết nối với ông bà tổ tiên. Tôi đang kết nối với cội nguồn thịnh vượng. Tôi cầu nguyện cuộc sống của tôi luôn tràn đầy tài lộc, tiền bạc, sung túc. Tôi cầu nguyện để cuộc sống của tôi giàu có mỗi ngày. Tiền bạc sẽ luôn chảy về một cách dồi dào, đủ đầy để tôi có thể thực hiện những ước mơ và hoài bão của mình. Tôi cầu nguyện sức khỏe dồi dào, tinh thần minh mẫn để có thể tận hưởng cuộc sống một cách trọn vẹn nhất. Tôi cầu nguyện vui vẻ, hạnh phúc. Tôi cầu nguyện để tiền luôn về đầy ắp trong túi, trong két sắt và trong ví. Tôi cầu nguyện mình may mắn trúng số. Tôi cầu nguyện khách hàng đến mua hàng liên tục. Tôi cầu nguyện mọi việc tôi làm đều dễ dàng, suôn sẻ. Tôi cầu nguyện công việc thuận lợi và phát triển. Tôi nguyện cầu tôi liên tục thành công trong mọi việc tôi làm. Mọi dự án đều được hoàn thành một cách xuất sắc, mang lại niềm vui và sự hài lòng cho bản thân và những người xung quanh. Tôi nguyện cầu những mối quan hệ trong cuộc sống luôn tràn đầy yêu thương, gắn kết. Gia đình luôn hạnh phúc, hòa thuận. Bạn bè luôn bên cạnh, chia sẻ, động viên. Tôi nguyện cầu tôi giàu có để giúp đỡ cha mẹ, giúp đỡ gia đình, giúp đỡ anh chị em, bạn bè. Tôi nguyện cầu trúng số lớn để thay đổi cuộc sống. Tôi nguyện cầu tôi có tiền tỷ để xây nhà mới cho gia đình. Tôi nguyện cầu tôi có tiền tỷ để giúp đỡ người khác. Tôi nguyện cầu cho tất cả mọi người trên thế giới đều được an yên, hạnh phúc. Mong rằng những điều tốt đẹp sẽ luôn hiện diện, mang đến niềm vui và sự bình an cho tất cả chúng sinh. Vũ trụ kết nối cùng tôi. Đấng thiêng liêng kết nối với tôi. Ông bà tổ tiên lắng nghe lời cầu nguyện của tôi. Tôi nguyện cầu sự sung túc, giàu có, hạnh phúc, khỏe mạnh. Và cuộc sống của tôi đang trở nên sung túc, giàu có, hạnh phúc, khỏe mạnh. Cảm ơn vũ trụ đã kết nối với tôi. Cảm ơn đấng thiêng liêng đã nghe thấy lời cầu nguyện của tôi. Cảm ơn ông bà tổ tiên phù hộ độ trì, che chở cho tôi. Cảm ơn những điều tốt đẹp đã đến với tôi. Mỗi ngày trôi qua đều là một món quà quý giá, và tôi sẽ trân trọng từng khoảnh khắc ấy. Giây phút này, tôi đang kết nối với vũ trụ. Tôi đang kết nối với đấng thiêng liêng. Tôi đang kết nối với ông bà tổ tiên. Tôi đang kết nối với cội nguồn thịnh vượng. Tôi cầu nguyện cuộc sống của tôi luôn tràn đầy tài lộc, tiền bạc, sung túc.
Tôi cầu nguyện để cuộc sống của tôi giàu có mỗi ngày. Tiền bạc sẽ luôn chảy về một cách dồi dào, đủ đầy để tôi có thể thực hiện những ước mơ và hoài bão của mình. Tôi cầu nguyện sức khỏe dồi dào, tinh thần minh mẫn để có thể tận hưởng cuộc sống một cách trọn vẹn nhất. Tôi cầu nguyện vui vẻ, hạnh phúc. Tôi cầu nguyện để tiền luôn về đầy ắp trong túi, trong két sắt và trong ví. Tôi cầu nguyện mình may mắn trúng số. Tôi cầu nguyện khách hàng đến mua hàng liên tục. Tôi cầu nguyện mọi việc tôi làm đều dễ dàng, suôn sẻ. Tôi cầu nguyện công việc thuận lợi và phát triển. Tôi nguyện cầu tôi liên tục thành công trong mọi việc tôi làm. Mọi dự án đều được hoàn thành một cách xuất sắc, mang lại niềm vui và sự hài lòng cho bản thân và những người xung quanh. Tôi nguyện cầu những mối quan hệ trong cuộc sống luôn tràn đầy yêu thương, gắn kết. Gia đình luôn hạnh phúc, hòa thuận. Bạn bè luôn bên cạnh, chia sẻ, động viên. Tôi nguyện cầu tôi giàu có để giúp đỡ cha mẹ, giúp đỡ gia đình, giúp đỡ anh chị em, bạn bè. Tôi nguyện cầu trúng số lớn để thay đổi cuộc sống. Tôi nguyện cầu tôi có tiền tỷ để xây nhà mới cho gia đình. Tôi nguyện cầu tôi có tiền tỷ để giúp đỡ người khác. Tôi nguyện cầu cho tất cả mọi người trên thế giới đều được an yên, hạnh phúc. Mong rằng những điều tốt đẹp sẽ luôn hiện diện, mang đến niềm vui và sự bình an cho tất cả chúng sinh. Vũ trụ kết nối cùng tôi. Đấng thiêng liêng kết nối với tôi. Ông bà tổ tiên lắng nghe lời cầu nguyện của tôi. Tôi nguyện cầu sự sung túc, giàu có, hạnh phúc, khỏe mạnh. Và cuộc sống của tôi đang trở nên sung túc, giàu có, hạnh phúc, khỏe mạnh. Cảm ơn vũ trụ đã kết nối với tôi. Cảm ơn đấng thiêng liêng đã nghe thấy lời cầu nguyện của tôi. Cảm ơn ông bà tổ tiên phù hộ, độ trì, che chở cho tôi. Cảm ơn những điều tốt đẹp đã đến với tôi. Mỗi ngày trôi qua đều là một món quà quý giá, và tôi sẽ trân trọng từng khoảnh khắc ấy. Giây phút này, tôi đang kết nối với vũ trụ. Tôi đang kết nối với đấng thiêng liêng. Tôi đang kết nối với ông bà tổ tiên. Tôi đang kết nối với cội nguồn thịnh vượng. Tôi cầu nguyện cuộc sống của tôi luôn tràn đầy tài lộc, tiền bạc, sung túc. Tôi cầu nguyện để cuộc sống của tôi giàu có mỗi ngày. Tiền bạc sẽ luôn chảy về một cách dồi dào, đủ đầy để tôi có thể thực hiện những ước mơ và hoài bão của mình. Tôi cầu nguyện sức khỏe dồi dào, tinh thần minh mẫn để có thể tận hưởng cuộc sống một cách trọn vẹn nhất. Tôi cầu nguyện
vui vẻ, hạnh phúc. Tôi cầu nguyện để tiền luôn về đầy ắp trong túi, trong két sắt và trong ví. Tôi cầu nguyện mình may mắn trúng số. Tôi cầu nguyện khách hàng đến mua hàng liên tục. Tôi cầu nguyện mọi việc tôi làm đều dễ dàng, suôn sẻ. Tôi cầu nguyện công việc thuận lợi và phát triển. Tôi nguyện cầu tôi liên tục thành công trong mọi việc tôi làm. Mọi dự án đều được hoàn thành một cách xuất sắc, mang lại niềm vui và sự hài lòng cho bản thân và những người xung quanh. Tôi nguyện cầu những mối quan hệ trong cuộc sống luôn tràn đầy yêu thương, gắn kết. Gia đình luôn hạnh phúc, hòa thuận. Bạn bè luôn bên cạnh, chia sẻ, động viên. Tôi nguyện cầu tôi giàu có để giúp đỡ cha mẹ, giúp đỡ gia đình, giúp đỡ anh chị em, bạn bè. Tôi nguyện cầu trúng số lớn để thay đổi cuộc sống. Tôi nguyện cầu tôi có tiền tỷ để xây nhà mới cho gia đình. Tôi nguyện cầu tôi có tiền tỷ để giúp đỡ người khác. Tôi nguyện cầu cho tất cả mọi người trên thế giới đều được an yên, hạnh phúc. Mong rằng những điều tốt đẹp sẽ luôn hiện diện, mang đến niềm vui và sự bình an cho tất cả chúng sinh. Vũ trụ kết nối cùng tôi. Đấng thiêng liêng kết nối với tôi. Ông bà tổ tiên lắng nghe lời cầu nguyện của tôi. Tôi nguyện cầu sự sung túc, giàu có, hạnh phúc, khỏe mạnh. Và cuộc sống của tôi đang trở nên sung túc, giàu có, hạnh phúc, khỏe mạnh. Cảm ơn vũ trụ đã kết nối với tôi. Cảm ơn đấng thiêng liêng đã nghe thấy lời cầu nguyện của tôi. Cảm ơn ông bà tổ tiên phù hộ độ trì, che chở cho tôi. Cảm ơn những điều tốt đẹp đã đến với tôi. Mỗi ngày trôi qua đều là một món quà quý giá, và tôi sẽ trân trọng từng khoảnh khắc ấy. Giây phút này, tôi đang kết nối với vũ trụ. Tôi đang kết nối với đấng thiêng liêng. Tôi đang kết nối với ông bà tổ tiên. Tôi đang kết nối với cội nguồn thịnh vượng. Tôi cầu nguyện cuộc sống của tôi luôn tràn đầy tài lộc, tiền bạc, sung túc. Tôi cầu nguyện để cuộc sống của tôi giàu có mỗi ngày. Tiền bạc sẽ luôn chảy về một cách dồi dào, đủ đầy để tôi có thể thực hiện những ước mơ và hoài bão của mình. Tôi cầu nguyện sức khỏe dồi dào, tinh thần minh mẫn để có thể tận hưởng cuộc sống một cách trọn vẹn nhất. Tôi cầu nguyện vui vẻ, hạnh phúc. Tôi cầu nguyện để tiền luôn về đầy ắp trong túi, trong két sắt và trong ví. Tôi cầu nguyện mình may mắn trúng số. Tôi cầu nguyện khách hàng đến mua hàng liên tục. Tôi cầu nguyện mọi việc tôi làm đều dễ dàng, suôn sẻ.
Tôi cầu nguyện công việc thuận lợi và phát triển. Tôi nguyện cầu tôi liên tục thành công trong mọi việc tôi làm. Mọi dự án đều được hoàn thành một cách xuất sắc, mang lại niềm vui và sự hài lòng cho bản thân và những người xung quanh. Tôi nguyện cầu những mối quan hệ trong cuộc sống luôn tràn đầy yêu thương gắn kết, gia đình luôn hạnh phúc, hòa thuận, bạn bè luôn bên cạnh chia sẻ, động viên. Tôi nguyện cầu tôi giàu có để giúp đỡ cha mẹ, giúp đỡ gia đình, giúp đỡ anh chị em, bạn bè. Tôi nguyện cầu trúng số lớn để thay đổi cuộc sống. Tôi nguyện cầu tôi có tiền tỷ để xây nhà mới cho gia đình. Tôi nguyện cầu tôi có tiền tỷ để giúp đỡ người khác. Tôi nguyện cầu cho tất cả mọi người trên thế giới đều được an yên, hạnh phúc. Mong rằng những điều tốt đẹp sẽ luôn hiện diện, mang đến niềm vui và sự bình an cho tất cả chúng sinh. Vũ trụ kết nối cùng tôi. Đấng thiêng liêng kết nối với tôi. Ông bà tổ tiên lắng nghe lời cầu nguyện của tôi. Tôi nguyện cầu sự sung túc, giàu có, hạnh phúc, khỏe mạnh. Và cuộc sống của tôi đang trở nên sung túc, giàu có, hạnh phúc, khỏe mạnh. Cảm ơn vũ trụ đã kết nối với tôi. Cảm ơn đấng thiêng liêng đã nghe thấy lời cầu nguyện của tôi. Cảm ơn ông bà tổ tiên phù hộ độ trì che chở cho tôi. Cảm ơn những điều tốt đẹp đã đến với tôi. Mỗi ngày trôi qua đều là một món quà quý giá, và tôi sẽ trân trọng từng khoảnh khắc ấy. Giây phút này, tôi đang kết nối với vũ trụ. Tôi đang kết nối với đấng thiêng liêng. Tôi đang kết nối với ông bà tổ tiên. Tôi đang kết nối với cội nguồn thịnh vượng. Tôi cầu nguyện cuộc sống của tôi luôn tràn đầy tài lộc, tiền bạc, sung túc. Tôi cầu nguyện để cuộc sống của tôi giàu có mỗi ngày. Tiền bạc sẽ luôn chảy về một cách dồi dào, đủ đầy để tôi có thể thực hiện những ước mơ và hoài bão của mình. Tôi cầu nguyện sức khỏe dồi dào, tinh thần minh mẫn để có thể tận hưởng cuộc sống một cách trọn vẹn nhất. Tôi cầu nguyện vui vẻ, hạnh phúc. Tôi cầu nguyện để tiền luôn về đầy ắp trong túi, trong két sắt và trong ví. Tôi cầu nguyện mình may mắn trúng số. Tôi cầu nguyện khách hàng đến mua hàng liên tục. Tôi cầu nguyện mọi việc tôi làm đều dễ dàng, suôn sẻ. Tôi cầu nguyện công việc thuận lợi và phát triển. Tôi nguyện cầu tôi liên tục thành công trong mọi việc tôi làm. Mọi dự án đều được hoàn thành một cách xuất sắc, mang lại niềm vui và sự hài lòng cho bản thân và những người xung quanh. Tôi nguyện cầu những mối quan hệ trong cuộc sống
luôn tràn đầy yêu thương, gắn kết. Gia đình luôn hạnh phúc, hòa thuận. Bạn bè luôn bên cạnh, chia sẻ, động viên. Tôi nguyện cầu, tôi giàu có để giúp đỡ cha mẹ, giúp đỡ gia đình, giúp đỡ anh chị em, bạn bè. Tôi nguyện cầu trúng số lớn để thay đổi cuộc sống. Tôi nguyện cầu tôi có tiền tỷ để xây nhà mới cho gia đình. Tôi nguyện cầu tôi có tiền tỷ để giúp đỡ người khác. Tôi nguyện cầu cho tất cả mọi người trên thế giới đều được an yên, hạnh phúc. Mong rằng những điều tốt đẹp sẽ luôn hiện diện, mang đến niềm vui và sự bình an cho tất cả chúng sinh. Vũ trụ kết nối cùng tôi. Đấng thiêng liêng kết nối với tôi. Ông bà tổ tiên lắng nghe lời cầu nguyện của tôi. Tôi nguyện cầu sự sung túc, giàu có, hạnh phúc, khỏe mạnh. Và cuộc sống của tôi đang trở nên sung túc, giàu có, hạnh phúc, khỏe mạnh. Cảm ơn vũ trụ đã kết nối với tôi. Cảm ơn đấng thiêng liêng đã nghe thấy lời cầu nguyện của tôi. Cảm ơn ông bà tổ tiên phù hộ độ trì che chở cho tôi. Cảm ơn những điều tốt đẹp đã đến với tôi. Mỗi ngày trôi qua đều là một món quà quý giá, và tôi sẽ trân trọng từng khoảnh khắc ấy. Giây phút này, tôi đang kết nối với vũ trụ. Tôi đang kết nối với đấng thiêng liêng. Tôi đang kết nối với ông bà tổ tiên. Tôi đang kết nối với cội nguồn thịnh vượng. Tôi cầu nguyện cuộc sống của tôi luôn tràn đầy tài lộc, tiền bạc, sung túc. Tôi cầu nguyện để cuộc sống của tôi giàu có mỗi ngày. Tiền bạc sẽ luôn chảy về một cách dồi dào, đủ đầy để tôi có thể thực hiện những ước mơ và hoài bão của mình. Tôi cầu nguyện sức khỏe dồi dào, tinh thần minh mẫn để có thể tận hưởng cuộc sống một cách trọn vẹn nhất. Tôi cầu nguyện vui vẻ, hạnh phúc. Tôi cầu nguyện để tiền luôn về đầy ắp trong túi, trong két sắt và trong ví. Tôi cầu nguyện mình may mắn trúng số. Tôi cầu nguyện khách hàng đến mua hàng liên tục. Tôi cầu nguyện mọi việc tôi làm đều dễ dàng, suôn sẻ. Tôi cầu nguyện công việc thuận lợi và phát triển. Tôi nguyện cầu tôi liên tục thành công trong mọi việc tôi làm. Mọi dự án đều được hoàn thành một cách xuất sắc, mang lại niềm vui và sự hài lòng cho bản thân và những người xung quanh. Tôi nguyện cầu những mối quan hệ trong cuộc sống luôn tràn đầy yêu thương, gắn kết. Gia đình luôn hạnh phúc, hòa thuận. Bạn bè luôn bên cạnh, chia sẻ, động viên. Tôi nguyện cầu tôi giàu có để giúp đỡ cha mẹ, giúp đỡ gia đình, giúp đỡ anh chị em, bạn bè. Tôi nguyện cầu trúng số lớn để thay đổi cuộc sống.
Tôi nguyện cầu tôi có tiền tỷ để xây nhà mới cho gia đình. Tôi nguyện cầu tôi có tiền tỷ để giúp đỡ người khác. Tôi nguyện cầu cho tất cả mọi người trên thế giới đều được an yên, hạnh phúc. Mong rằng những điều tốt đẹp sẽ luôn hiện diện, mang đến niềm vui và sự bình an cho tất cả chúng sinh. Vũ trụ kết nối cùng tôi. Đấng thiêng liêng kết nối với tôi. Ông bà tổ tiên lắng nghe lời cầu nguyện của tôi. Tôi nguyện cầu sự sung túc, giàu có, hạnh phúc, khỏe mạnh. Và cuộc sống của tôi đang trở nên sung túc, giàu có, hạnh phúc, khỏe mạnh. Cảm ơn vũ trụ đã kết nối với tôi. Cảm ơn đấng thiêng liêng đã nghe thấy lời cầu nguyện của tôi. Cảm ơn ông bà tổ tiên phù hộ độ trì che chở cho tôi. Cảm ơn những điều tốt đẹp đã đến với tôi. Mỗi ngày trôi qua đều là một món quà quý giá, và tôi sẽ trân trọng từng khoảnh khắc ấy. Giây phút này, tôi đang kết nối với vũ trụ. Tôi đang kết nối với đấng thiêng liêng. Tôi đang kết nối với ông bà tổ tiên. Tôi đang kết nối với cội nguồn thịnh vượng. Tôi cầu nguyện cuộc sống của tôi luôn tràn đầy tài lộc, tiền bạc, sung túc. Tôi cầu nguyện để cuộc sống của tôi giàu có mỗi ngày. Tiền bạc sẽ luôn chảy về một cách dồi dào, đủ đầy để tôi có thể thực hiện những ước mơ và hoài bão của mình. Tôi cầu nguyện sức khỏe dồi dào, tinh thần minh mẫn để có thể tận hưởng cuộc sống một cách trọn vẹn nhất. Tôi cầu nguyện vui vẻ, hạnh phúc. Tôi cầu nguyện để tiền luôn về đầy ắp trong túi, trong két sắt và trong ví. Tôi cầu nguyện mình may mắn trúng số. Tôi cầu nguyện khách hàng đến mua hàng liên tục. Tôi cầu nguyện mọi việc tôi làm đều dễ dàng, suôn sẻ. Tôi cầu nguyện công việc thuận lợi và phát triển. Tôi nguyện cầu tôi liên tục thành công trong mọi việc tôi làm. Mọi dự án đều được hoàn thành một cách xuất sắc, mang lại niềm vui và sự hài lòng cho bản thân và những người xung quanh. Tôi nguyện cầu những mối quan hệ trong cuộc sống luôn tràn đầy yêu thương, gắn kết. Gia đình luôn hạnh phúc, hòa thuận. Bạn bè luôn bên cạnh, chia sẻ, động viên. Tôi nguyện cầu tôi giàu có để giúp đỡ cha mẹ, giúp đỡ gia đình, giúp đỡ anh chị em, bạn bè. Tôi nguyện cầu trúng số lớn để thay đổi cuộc sống. Tôi nguyện cầu tôi có tiền tỷ để xây nhà mới cho gia đình. Tôi nguyện cầu tôi có tiền tỷ để giúp đỡ người khác. Tôi nguyện cầu cho tất cả mọi người trên thế giới đều được an yên, hạnh phúc. Mong rằng những điều tốt đẹp sẽ luôn hiện diện, mang đến niềm vui và sự bình an cho tất cả chúng sinh.
vũ trụ kết nối cùng tôi. Đấng thiêng liêng kết nối với tôi. Ông bà tổ tiên lắng nghe lời cầu nguyện của tôi. Tôi nguyện cầu sự sung túc, giàu có, hạnh phúc, khỏe mạnh. Và cuộc sống của tôi đang trở nên sung túc, giàu có, hạnh phúc, khỏe mạnh. Cảm ơn vũ trụ đã kết nối với tôi. Cảm ơn đấng thiêng liêng đã nghe thấy lời cầu nguyện của tôi. Cảm ơn ông bà tổ tiên phù hộ độ trì che chở cho tôi. Cảm ơn những điều tốt đẹp đã đến với tôi. Mỗi ngày trôi qua đều là một món quà quý giá, và tôi sẽ trân trọng từng khoảnh khắc ấy. Giây phút này, tôi đang kết nối với vũ trụ. Tôi đang kết nối với đấng thiêng liêng. Tôi đang kết nối với ông bà tổ tiên. Tôi đang kết nối với cội nguồn thịnh vượng. Tôi cầu nguyện cuộc sống của tôi luôn tràn đầy tài lộc, tiền bạc, sung túc. Tôi cầu nguyện để cuộc sống của tôi giàu có mỗi ngày. Tiền bạc sẽ luôn chảy về một cách dồi dào, đủ đầy để tôi có thể thực hiện những ước mơ và hoài bão của mình. Tôi cầu nguyện sức khỏe dồi dào, tinh thần minh mẫn để có thể tận hưởng cuộc sống một cách trọn vẹn nhất. Tôi cầu nguyện vui vẻ, hạnh phúc. Tôi cầu nguyện để tiền luôn về đầy ắp trong túi, trong két sắt và trong ví. Tôi cầu nguyện mình may mắn trúng số. Tôi cầu nguyện khách hàng đến mua hàng liên tục. Tôi cầu nguyện mọi việc tôi làm đều dễ dàng, suôn sẻ. Tôi cầu nguyện công việc thuận lợi và phát triển. Tôi nguyện cầu tôi liên tục thành công trong mọi việc tôi làm. Mọi dự án đều được hoàn thành một cách xuất sắc, mang lại niềm vui và sự hài lòng cho bản thân và những người xung quanh. Tôi nguyện cầu những mối quan hệ trong cuộc sống luôn tràn đầy yêu thương, gắn kết. Gia đình luôn hạnh phúc, hòa thuận. Bạn bè luôn bên cạnh, chia sẻ, động viên. Tôi nguyện cầu tôi giàu có để giúp đỡ cha mẹ, giúp đỡ gia đình, giúp đỡ anh chị em, bạn bè. Tôi nguyện cầu trúng số lớn để thay đổi cuộc sống. Tôi nguyện cầu tôi có tiền tỷ để xây nhà mới cho gia đình. Tôi nguyện cầu tôi có tiền tỷ để giúp đỡ người khác. Tôi nguyện cầu cho tất cả mọi người trên thế giới đều được an yên, hạnh phúc. Mong rằng những điều tốt đẹp sẽ luôn hiện diện, mang đến niềm vui và sự bình an cho tất cả chúng sinh. Vũ trụ kết nối cùng tôi. Đấng thiêng liêng kết nối với tôi. Ông bà tổ tiên lắng nghe lời cầu nguyện của tôi. Tôi nguyện cầu sự sung túc, giàu có, hạnh phúc, khỏe mạnh. Và cuộc sống của tôi đang trở nên sung túc, giàu có, hạnh phúc, khỏe mạnh. Cảm ơn vũ trụ
đã kết nối với tôi. Cảm ơn Đấng Thiêng Liêng đã nghe thấy lời cầu nguyện của tôi. Cảm ơn ông bà tổ tiên phù hộ độ trì che chở cho tôi. Cảm ơn những điều tốt đẹp đã đến với tôi. Mỗi ngày trôi qua đều là một món quà quý giá và tôi sẽ trân trọng từng khoảnh khắc ấy. Giây phút này, tôi đang kết nối với vũ trụ. Tôi đang kết nối với Đấng Thiêng Liêng. Tôi đang kết nối với ông bà tổ tiên. Tôi đang kết nối với cội nguồn thịnh vượng. Tôi cầu nguyện cuộc sống của tôi luôn tràn đầy tài lộc, tiền bạc, sung túc. Tôi cầu nguyện để cuộc sống của tôi giàu có mỗi ngày. Tiền bạc sẽ luôn chảy về một cách dồi dào, đủ đầy để tôi có thể thực hiện những ước mơ và hoài bão của mình. Tôi cầu nguyện sức khỏe dồi dào, tinh thần minh mẫn để có thể tận hưởng cuộc sống một cách trọn vẹn nhất. Tôi cầu nguyện vui vẻ, hạnh phúc. Tôi cầu nguyện để tiền luôn về đầy ắp trong túi, trong két sắt và trong ví. Tôi cầu nguyện mình may mắn trúng số. Tôi cầu nguyện khách hàng đến mua hàng liên tục. Tôi cầu nguyện mọi việc tôi làm đều dễ dàng, suôn sẻ. Tôi cầu nguyện công việc thuận lợi và phát triển. Tôi nguyện cầu tôi liên tục thành công trong mọi việc tôi làm. Mọi dự án đều được hoàn thành một cách xuất sắc, mang lại niềm vui và sự hài lòng cho bản thân và những người xung quanh. Tôi nguyện cầu những mối quan hệ trong cuộc sống luôn tràn đầy yêu thương, gắn kết. Gia đình luôn hạnh phúc, hòa thuận. Bạn bè luôn bên cạnh, chia sẻ, động viên. Tôi nguyện cầu tôi giàu có để giúp đỡ cha mẹ, giúp đỡ gia đình, giúp đỡ anh chị em, bạn bè. Tôi nguyện cầu trúng số lớn để thay đổi cuộc sống. Tôi nguyện cầu tôi có tiền tỷ để xây nhà mới cho gia đình. Tôi nguyện cầu tôi có tiền tỷ để giúp đỡ người khác. Tôi nguyện cầu cho tất cả mọi người trên thế giới đều được an yên, hạnh phúc. Mong rằng những điều tốt đẹp sẽ luôn hiện diện, mang đến niềm vui và sự bình an cho tất cả chúng sinh. Vũ trụ kết nối cùng tôi. Đấng Thiêng Liêng kết nối với tôi. Ông bà tổ tiên lắng nghe lời cầu nguyện của tôi. Tôi nguyện cầu sự sung túc, giàu có, hạnh phúc, khỏe mạnh. Và cuộc sống của tôi đang trở nên sung túc, giàu có, hạnh phúc, khỏe mạnh. Cảm ơn vũ trụ đã kết nối với tôi. Cảm ơn Đấng Thiêng Liêng đã nghe thấy lời cầu nguyện của tôi. Cảm ơn ông bà tổ tiên phù hộ độ trì che chở cho tôi. Cảm ơn những điều tốt đẹp đã đến với tôi. Mỗi ngày trôi qua đều là một món quà quý giá và tôi sẽ trân trọng từng khoảnh khắc ấy.
Giây phút này, tôi đang kết nối với vũ trụ. Tôi đang kết nối với đấng thiêng liêng. Tôi đang kết nối với ông bà tổ tiên. Tôi đang kết nối với cội nguồn thịnh vượng. Tôi cầu nguyện cuộc sống của tôi luôn tràn đầy tài lộc, tiền bạc, sung túc. Tôi cầu nguyện để cuộc sống của tôi giàu có mỗi ngày. Tiền bạc sẽ luôn chảy về một cách dồi dào, đủ đầy để tôi có thể thực hiện những ước mơ và hoài bão của mình. Tôi cầu nguyện sức khỏe dồi dào, tinh thần minh mẫn để có thể tận hưởng cuộc sống một cách trọn vẹn nhất. Tôi cầu nguyện vui vẻ, hạnh phúc. Tôi cầu nguyện để tiền luôn về đầy ắp trong túi, trong két sắt và trong ví. Tôi cầu nguyện mình may mắn trúng số. Tôi cầu nguyện khách hàng đến mua hàng liên tục. Tôi cầu nguyện mọi việc tôi làm đều dễ dàng, suôn sẻ. Tôi cầu nguyện công việc thuận lợi và phát triển. Tôi nguyện cầu tôi liên tục thành công trong mọi việc tôi làm. Mọi dự án đều được hoàn thành một cách xuất sắc, mang lại niềm vui và sự hài lòng cho bản thân và những người xung quanh. Tôi nguyện cầu những mối quan hệ trong cuộc sống luôn tràn đầy yêu thương, gắn kết. Gia đình luôn hạnh phúc, hòa thuận. Bạn bè luôn bên cạnh, chia sẻ, động viên. Tôi nguyện cầu tôi giàu có để giúp đỡ cha mẹ, giúp đỡ gia đình, giúp đỡ anh chị em, bạn bè. Tôi nguyện cầu trúng số lớn để thay đổi cuộc sống. Tôi nguyện cầu tôi có tiền tỷ để xây nhà mới cho gia đình. Tôi nguyện cầu tôi có tiền tỷ để giúp đỡ người khác. Tôi nguyện cầu cho tất cả mọi người trên thế giới đều được an yên, hạnh phúc. Mong rằng những điều tốt đẹp sẽ luôn hiện diện, mang đến niềm vui và sự bình an cho tất cả chúng sinh. Vũ trụ kết nối cùng tôi. Đấng thiêng liêng kết nối với tôi. Ông bà tổ tiên lắng nghe lời cầu nguyện của tôi. Tôi nguyện cầu sự sung túc, giàu có, hạnh phúc, khỏe mạnh. Và cuộc sống của tôi đang trở nên sung túc, giàu có, hạnh phúc, khỏe mạnh. Cảm ơn vũ trụ đã kết nối với tôi. Cảm ơn đấng thiêng liêng đã nghe thấy lời cầu nguyện của tôi. Cảm ơn ông bà tổ tiên phù hộ độ trì che chở cho tôi. Cảm ơn những điều tốt đẹp đã đến với tôi. Mỗi ngày trôi qua đều là một món quà quý giá, và tôi sẽ trân trọng từng khoảnh khắc ấy. Giây phút này, tôi đang kết nối với vũ trụ. Tôi đang kết nối với đấng thiêng liêng. Tôi đang kết nối với ông bà tổ tiên. Tôi đang kết nối với cội nguồn thịnh vượng. Tôi cầu nguyện cuộc sống của tôi luôn tràn đầy tài lộc, tiền bạc, sung túc.
Tôi cầu nguyện để cuộc sống của tôi giàu có mỗi ngày. Tiền bạc sẽ luôn chảy về một cách dồi dào, đủ đầy để tôi có thể thực hiện những ước mơ và hoài bão của mình. Tôi cầu nguyện sức khỏe dồi dào, tinh thần minh mẫn để có thể tận hưởng cuộc sống một cách trọn vẹn nhất. Tôi cầu nguyện vui vẻ, hạnh phúc. Tôi cầu nguyện để tiền luôn về đầy ắp trong túi, trong két sắt và trong ví. Tôi cầu nguyện mình may mắn trúng số. Tôi cầu nguyện khách hàng đến mua hàng liên tục. Tôi cầu nguyện mọi việc tôi làm đều dễ dàng, suôn sẻ. Tôi cầu nguyện công việc thuận lợi và phát triển. Tôi nguyện cầu tôi liên tục thành công trong mọi việc tôi làm. Mọi dự án đều được hoàn thành một cách xuất sắc, mang lại niềm vui và sự hài lòng cho bản thân và những người xung quanh. Tôi nguyện cầu những mối quan hệ trong cuộc sống luôn tràn đầy yêu thương, gắn kết. Gia đình luôn hạnh phúc, hòa thuận. Bạn bè luôn bên cạnh, chia sẻ, động viên. Tôi nguyện cầu tôi giàu có để giúp đỡ cha mẹ, giúp đỡ gia đình, giúp đỡ anh chị em, bạn bè. Tôi nguyện cầu trúng số lớn để thay đổi cuộc sống. Tôi nguyện cầu tôi có tiền tỷ để xây nhà mới cho gia đình. Tôi nguyện cầu tôi có tiền tỷ để giúp đỡ người khác. Tôi nguyện cầu cho tất cả mọi người trên thế giới đều được an yên, hạnh phúc. Mong rằng những điều tốt đẹp sẽ luôn hiện diện, mang đến niềm vui và sự bình an cho tất cả chúng sinh. Vũ trụ kết nối cùng tôi. Đấng thiêng liêng kết nối với tôi. Ông bà tổ tiên lắng nghe lời cầu nguyện của tôi. Tôi nguyện cầu sự sung túc, giàu có, hạnh phúc, khỏe mạnh. Và cuộc sống của tôi đang trở nên sung túc, giàu có, hạnh phúc, khỏe mạnh. Cảm ơn vũ trụ đã kết nối với tôi. Cảm ơn đấng thiêng liêng đã nghe thấy lời cầu nguyện của tôi. Cảm ơn ông bà tổ tiên phù hộ, độ trì, che chở cho tôi. Cảm ơn những điều tốt đẹp đã đến với tôi. Mỗi ngày trôi qua đều là một món quà quý giá, và tôi sẽ trân trọng từng khoảnh khắc ấy. Giây phút này, tôi đang kết nối với vũ trụ. Tôi đang kết nối với đấng thiêng liêng. Tôi đang kết nối với ông bà tổ tiên. Tôi đang kết nối với cội nguồn thịnh vượng. Tôi cầu nguyện cuộc sống của tôi luôn tràn đầy tài lộc, tiền bạc, sung túc. Tôi cầu nguyện để cuộc sống của tôi giàu có mỗi ngày. Tiền bạc sẽ luôn chảy về một cách dồi dào, đủ đầy để tôi có thể thực hiện những ước mơ và hoài bão của mình. Tôi cầu nguyện sức khỏe dồi dào, tinh thần minh mẫn để có thể tận hưởng cuộc sống một cách trọn vẹn nhất.
Tôi cầu nguyện vui vẻ, hạnh phúc. Tôi cầu nguyện để tiền luôn về đầy ắp trong túi, trong két sắt và trong ví. Tôi cầu nguyện mình may mắn trúng số. Tôi cầu nguyện khách hàng đến mua hàng liên tục. Tôi cầu nguyện mọi việc tôi làm đều dễ dàng, suôn sẻ. Tôi cầu nguyện công việc thuận lợi và phát triển. Tôi nguyện cầu tôi liên tục thành công trong mọi việc tôi làm. Mọi dự án đều được hoàn thành một cách xuất sắc, mang lại niềm vui và sự hài lòng cho bản thân và những người xung quanh. Tôi nguyện cầu những mối quan hệ trong cuộc sống luôn tràn đầy yêu thương, gắn kết. Gia đình luôn hạnh phúc, hòa thuận. Bạn bè luôn bên cạnh, chia sẻ, động viên. Tôi nguyện cầu tôi giàu có để giúp đỡ cha mẹ, giúp đỡ gia đình, giúp đỡ anh chị em, bạn bè. Tôi nguyện cầu trúng số lớn để thay đổi cuộc sống. Tôi nguyện cầu tôi có tiền tỷ để xây nhà mới cho gia đình. Tôi nguyện cầu tôi có tiền tỷ để giúp đỡ người khác. Tôi nguyện cầu cho tất cả mọi người trên thế giới đều được an yên, hạnh phúc. Mong rằng những điều tốt đẹp sẽ luôn hiện diện, mang đến niềm vui và sự bình an cho tất cả chúng sinh. Vũ trụ kết nối cùng tôi. Đấng thiêng liêng kết nối với tôi. Ông bà tổ tiên lắng nghe lời cầu nguyện của tôi. Tôi nguyện cầu sự sung túc, giàu có, hạnh phúc, khỏe mạnh. Và cuộc sống của tôi đang trở nên sung túc, giàu có, hạnh phúc, khỏe mạnh. Cảm ơn vũ trụ đã kết nối với tôi. Cảm ơn đấng thiêng liêng đã nghe thấy lời cầu nguyện của tôi. Cảm ơn ông bà tổ tiên phù hộ, độ trì, che chở cho tôi. Cảm ơn những điều tốt đẹp đã đến với tôi. Mỗi ngày trôi qua đều là một món quà quý giá, và tôi sẽ trân trọng từng khoảnh khắc ấy. Hành trình kết nối tiềm thức hôm nay đã đến hồi kết. Bạn hãy mở mắt ra, mang theo những năng lượng tích cực và niềm tin vào những điều tốt đẹp. Hãy ghi nhớ rằng bạn xứng đáng với cuộc sống sung túc, hạnh phúc và thành công. Cảm ơn vũ trụ, đấng thiêng liêng và những bậc tổ tiên đã luôn che chở, dẫn dắt. Cảm ơn bản thân đã luôn nỗ lực và không ngừng hoàn thiện. Bạn hãy tiếp tục thực hành bài thiền này thường xuyên để kết nối với nguồn năng lượng vô tận và gieo mầm cho những điều tốt đẹp trong cuộc sống. Chúc bạn luôn an yên, hạnh phúc và thành công.